Các trực thăng Nga đã tấn công binh lính và thiết bị quân sự của lực lượng Ukraine trong chiến dịch quân sự ở tỉnh biên giới Kursk. Các kiếp lái trực thăng K-52M đã giáng đòn bằng các phương tiện hủy diệt trên không vào lực lượng binh lính và thiết bị quân sự của Ukraine tại khu vực biên giới của vùng Kursk. Bộ Quốc phòng Nga ngày 10 tháng 9 thông báo. Bộ Quốc phòng Nga cho biết cuộc tấn công được thực hiện bằng tên lửa không đối không vào các mục tiêu do thám của Ukraine. Theo báo cáo của Bộ Quốc phòng Nga, lực lượng quân nhân và thiết bị quân sự của Ukraine đã bị phá hủy. Bộ Quốc phòng Nga cũng công bố video cho thấy trực thăng K-6 sát thủ K-52M thực hiện các cuộc tấn công vào binh lính và xe bọc thép của Ukraine trong khu vực Kursk, đồng thời nói thêm rằng lực lượng Ukraine không thể thoát khỏi những con cá sấu. Tất cả các mục tiêu đã bị phá hủy, giới chức Nga xác nhận nhưng không công bố số lượng mục tiêu bị tấn công. Đoạn video cho thấy hai trực thăng bay ở tầm thấp và bắn nhiều loạt tên lửa nhỏ dường như hướng về phía lực lượng Ukraine. Ukraine đã tiến hành cuộc tấn công lớn nhất từ trước đến nay vào tỉnh Kursk của Nga hồi đầu tháng trước. Cuộc tấn công được cho là có sự tham gia của một số đơn vị tinh nhuệ nhất của Kiev, được trang bị xe bọc thép và phương Tây cung cấp. Mặc dù ban đầu Kiev đã đạt được một số tiến triển, nhưng Moscow tuyên bố cuộc tiến công đã bị đẩy lùi khi lực lượng Nga tích cực sử dụng máy bay không người lái, pháo binh và tên lửa có độ chính xác cao để bắn phá các mục tiêu của Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga ước tính thiệt hại của Ukraine lên tới hơn 11.800 quân nhân và hơn 800 xe bọc thép kể từ khi bắt đầu cuộc xâm nhập. Theo một số blogger quân sự, các lực lượng Nga đã bắt đầu chiến dịch phản công đẩy lùi quân đội Ukraine khỏi biên giới. Yuri Pozorka, một blogger quân sự thân Nga gốc Ukraine và hai blogger có ảnh hưởng khác, Ziba Entetumeyers, cho biết các lực lượng Nga đã bắt đầu một cuộc phản công đáng kể ở Kursk. Tại khu vực Kursk, quân đội Nga đã phát động các hoạt động phản công ở sườn phía tây chiến tuyến của đối phương, thu hẹp vùng kiểm soát của Ukraine gần biên giới, blogger Tumeyers cho biết. Theo Pozorka, lực lượng Nga đã chiếm được một số ngôi làng ở phía tây, đẩy lực lượng Ukraine về phía đông sông Malayzalo, phía nam Magor. Tổng thống Vladimir Putin hôm 5 tháng 9 tuyên bố nhiệm vụ thiêng liêng của lực lượng vũ trang Nga là làm mọi cách để đẩy lùi đối phương khỏi Kursk, nơi Kiev phát động cuộc xâm nhập lớn nhất của lực lượng nước ngoài vào lãnh thổ Nga kể từ Thế chiến II. Theo Tổng thống Putin, bằng cách điều động một số lượng lớn đơn vị được huấn luyện tốt vào khu vực biên giới của Nga, Ukraine đã làm suy yếu khả năng phòng thủ của chính nước này và cho phép Moscow đẩy nhanh tốc độ tiến công ở miền đông Ukraine. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói rằng cuộc tấn công vào tỉnh Kursk là một nỗ lực nhằm đến chiến tranh trên lãnh thổ Nga, buộc Nga phải đàm phán hòa bình và tạo ra vùng đệm để ngăn chặn các cuộc tấn công của Moscow vào khu vực Sumy lân cận ở Ukraine. Nga lên tiếng khi ông Putin bị nhắc tên trong tranh luận Harris-Trump. Điện Kremlin ngày 11 tháng 9 tuyên bố thực sự không thích cách mà tên của Tổng thống Vladimir Putin được nhắc đến trong cuộc tranh luận giữa hai ứng viên Tổng thống Mỹ. Trong tuyên bố, Điện Kremlin đồng thời kêu gọi ứng viên Đảng Dân Chủ Mỹ Kamala Harris và đối thủ Donald Trump ngừng lôi kéo nhà lãnh đạo Nga vào cuộc chiến chính trị của họ. Phát biểu trước các phóng viên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh rằng dù Moscow không trực tiếp theo dõi cuộc tranh luận giữa hai ứng viên này, nhưng đã theo dõi các bản tin về cuộc tranh luận đó. Tất nhiên, chúng tôi nhận thấy rằng cả hai ứng viên đều nhắc đến Tổng thống của chúng tôi, nhắc đến đất nước của chúng tôi, ông Peskov nói. Ông đồng thời nêu rõ tất nhiên, lập trường ở đây khá rõ ràng, Mỹ nói chung, bất kể các ứng viên thuộc đảng nào đều duy trì thái độ tiêu cực, thái độ không thân thiện đối với đất nước chúng tôi. Người phát ngôn Điện Kremlin tiếp tục nêu rõ rằng tên của Tổng thống Putin được sử dụng như một trong những công cụ trong cuộc đấu tranh chính trị trong nước ở Mỹ. Chúng tôi thực sự không thích điều đó. Trong cuộc tranh luận, hai ứng viên Trump và Harris đã có những màn tranh cãi gay gắt về nhiều vấn đề, trong đó có nhắc đến Tổng thống Putin và cuộc chiến ở Ukraine. Bà Harris nói rằng nếu Trump tiếp tục làm Tổng thống, Nga có thể đã đưa quân tới Kiev. Trong khi đó, ông Trump nói rằng lợi ích tốt nhất của Mỹ là kết thúc cuộc chiến này và cứ thế mà làm, mà không nói liệu ông có muốn Ukraine giành chiến thắng hay không. Cựu Tổng thống Trump lặp lại lời khẳng định, nếu đắc cử, ông sẽ giải quyết xung đột trước khi nhậm chức. Ông Trump không nói mình sẽ làm được điều đó bằng cách nào. Ông cũng chỉ trích Tổng thống Joe Biden vì đã không điện đàm với người đồng cấp Putin trong 2 năm qua. Trả lời một câu hỏi về vấn đề này, người phát ngôn Peskov cho biết một cuộc điện đàm sẽ không thể giúp chấm dứt được xung đột. Ông cho biết điều cần thiết là Mỹ phải từ bỏ chính sách sử dụng Ukraine như vật liệu dùng một lần trong nỗ lực đàn áp mọi thứ liên quan đến Nga. Nga giáng đầu mạnh giành lại lãnh thổ, Ukraine thiệt hại hơn 12.000 quân. Tướng Nga tuyên bố lực lượng Moscow đã giành lại hàng loạt khu định cư ở tỉnh Kursk và đẩy lùi cuộc tiến công của Ukraine. Trang tin quân sự Avia Pro ngày 11 tháng 9 đưa tin, trong cuộc phản công đang diễn ra theo hướng Kursk, lực lượng vũ trang Nga đã giành lại một số khu định cư mà Ukraine đã kiểm soát và tiếp tục tiến công trên một vùng lãnh thổ rộng lớn. Theo Mác, quân đội Nga đã có thể thiết lập quyền kiểm soát trên một khu vực rộng khoảng 150 km vuông. Theo các phóng viên quân sự và các kênh Telegram,
lực lượng vũ trang Nga đang tích cực tiến hành các hoạt động tác chiến, tiến gần đến Veli Vosakh-Suha, nơi Moscow đang chuẩn bị cho cuộc tấn công quyết định vào các vị trí của lực lượng vũ trang Ukraine. Cuộc phản công của quân đội Nga ở khu vực Kursk bắt đầu sau quá trình chuẩn bị nghiêm túc và các hoạt động tích cực nhằm giành lại các vùng lãnh thổ mà các đơn vị Ukraine đang kiểm soát ở một số khu định cư biên giới. Trong 24 giờ qua, một số khu định cư quan trọng đã được Nga giành lại, cho phép họ tiến công và chiếm các vị trí chiến lược quan trọng. Suha, nơi có dân số trước xung đột khoảng 5.000 người, là một trong những thị trấn lớn nhất mà Ukraine tuyên bố kiểm soát tại vùng Kursk kể từ khi Kiev tấn công khu vực hôm 6 tháng 8. Thị trấn là điểm trung chuyển khí đốt tự nhiên cuối cùng của Nga sang châu Âu qua Ukraine. Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Quân sự, Chính trị thuộc lực lượng vũ trang Nga kiêm chỉ huy lực lượng đặc nhiệm Ahmed, Thiếu tướng Avdia Lauyino ngày 11 tháng 9 tuyên bố quân đội Nga đã giành lại 10 khu định cư ở Kursk. Theo tướng Nga, quân đội Ukraine đang phải chịu tổn thất nặng nề và bắt đầu nhận ra rằng việc giữ vững vùng lãnh thổ này sẽ không phải là chuyện dễ dàng. Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga xác nhận các đơn vị của nhóm tác chiến phía Bắc, được không quân và pháo binh hỗ trợ, đã đẩy lùi cuộc phản công của lực lượng Ukraine vào khu định cư Abanasovka. Quân đội Nga cũng đã ngăn chặn các nỗ lực tấn công của Ukraine vào các khu định cư Chekaka, Zanoveka, Boki và Panashereka. Nga tuyên bố 10 quân nhân Ukraine đã bị bắt trong ngày. Máy bay chiến đấu của Nga đã tấn công các khu tập trung quân Ukraine ở vùng Sumy của Ukraine, nơi giáp biên giới Nga. Theo Bộ Quốc phòng Nga, trong ngày 11 tháng 9, Ukraine đã mất hơn 350 quân và 13 xe bọc thép. Tính từ khi bắt đầu chiến dịch Kursk, Ukraine thiệt hại hơn 12.200 quân, 96 xe tăng, 42 xe chiến đấu bộ binh, 77 xe bọc thép chở quân, 656 xe chiến đấu bọc thép, 401 phương tiện, 90 khẩu pháo, 26 bệ phóng pháo đạn đồng, 8 bệ phóng tên lửa phòng không, 7 radar phản pháo, 2 radar phòng không, 8 thiết bị công binh. Một số video được chia sẻ cho thấy lực lượng Nga dường như đang đẩy lùi quân đội Ukraine tại một khu vực do Kiev kiểm soát ở Kursk. Một kênh Telegram thân Nga đã đăng tải các video họ tuyên bố cho thấy bước tiến của trung đoàn cận vệ số 51 thuộc lực lượng nhảy dù Nga gần khu định cư Nagor. Đoạn video được quay từ máy bay không người lái dường như cho thấy một trận chiến ở khu vực nông thôn có sự tham gia của nhiều xe bọc thép. Bộ Quốc phòng Nga đã đề cập đến Nagor như một địa điểm diễn ra cuộc chiến chống lại quân đội Ukraine. Khu vực này nằm cách sông Say khoảng 7 km về phía đông nam. Quân đội Ukraine nhắm mục tiêu vào các cây cầu bắc qua sông Say xa hơn về phía tây, dường như là để giúp các vùng lãnh thổ do Kiev kiểm soát dễ bảo vệ hơn khỏi các cuộc tấn công trên bộ của Nga. Nga cảnh báo phương Tây về việc cung cấp tên lửa tầm xa cho Ukraine. Một nghị sĩ cấp cao của Moscow ngày 11 tháng 9 lên tiếng cảnh báo mạnh mẽ phương Tây về việc cung cấp tên lửa tầm xa cho Ukraine, nhất là việc cho phép Kiev sử dụng vũ khí tầm xa để tấn công sâu vào Nga. Nga sẽ xem Mỹ và các đồng minh là các bên tham gia vào cuộc chiến Ukraine và Moscow sẽ sử dụng vũ khí mạnh hơn nếu phương Tây cho phép Kiev sử dụng vũ khí tầm xa để tấn công sâu vào Nga. Chủ tịch Duma Quốc gia, Quốc hội Nga Vyacheslav Volodin tuyên bố trên Telegram, theo ông, Mỹ và các quốc gia châu Âu khác như Đức, Pháp và Anh đang trở thành các bên tham gia vào cuộc chiến tranh ở Ukraine. Tất cả những điều này sẽ dẫn đến thực tế là đất nước chúng ta sẽ buộc phải đáp trả bằng vũ khí mạnh hơn và có sức hủy diệt hơn để bảo vệ công dân của mình. Ông Volodin cho biết thêm, hôm 10 tháng 9, khi được hỏi liệu Mỹ có dỡ bỏ các hạn chế đối với việc Ukraine trong việc sử dụng vũ khí tầm xa trong cuộc chiến với Nga hay không, Tổng thống Joe Biden cho biết chính quyền của ông đang giải quyết vấn đề đó ngay bây giờ. Hồi tuần trước, các nguồn tin cho rằng Mỹ đã gần đạt được thỏa thuận cung cấp cho Ukraine những vũ khí như vậy, nhưng Kiev sẽ cần phải đợi vài tháng vì Washington đang giải quyết các vấn đề kỹ thuật trước khi giao hàng. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã kêu gọi các nước phương Tây cung cấp cho Kiev nhiều tên lửa tầm xa hơn và dỡ bỏ các hạn chế sử dụng chúng để tấn công các mục tiêu như sân bay quân sự bên trong nước Nga. Hồi tháng 6, Tổng thống Vladimir Putin cảnh báo Moscow có thể triển khai tên lửa thông thường trong phạm vi tấn công của Mỹ và các đồng minh châu Âu nếu họ cho phép Ukraine tấn công sâu hơn vào lãnh thổ Nga bằng vũ khí tầm xa của phương Tây. Mỹ nêu lý do từ chối cấp vũ khí tầm xa cho Ukraine. Lầu Năm Góc cho biết, Ukraine có thể không sử dụng hiệu quả tên lửa tầm xa ATACMS do Mỹ cung cấp ngay cả khi Washington cho phép Kiev tập kích sâu vào lãnh thổ Nga. Phát biểu tại một cuộc họp báo ngày 6 tháng 9, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin nhấn mạnh không một loại vũ khí đơn lẻ nào, kể cả tên lửa tầm xa, có thể thay đổi cục diện chiến sự Nga-Ukraine. Do vậy, ông Austin cho biết, cách tiếp cận của Mỹ là tích hợp viện trợ các loại vũ khí khác nhau cho Ukraine để đạt được kết quả tốt nhất, giúp Kiev nâng vị thế đàm phán.
Tôi nghĩ cuối cùng thì cuộc xung đột này sẽ được giải quyết trên bàn đàm phán, nhưng rất khó để dự đoán khi nào thời điểm đó đến. Chúng tôi sẽ tiếp tục nỗ lực để đưa Ukraine vào vị thế đàm phán tốt nhất có thể, Bộ trưởng Austin nói. Khi được yêu cầu bình luận về lập luận của Ukraine về sự cần thiết phải tấn công các căn cứ không quân đồn trú máy bay mà Nga sử dụng để tấn công Ukraine, ông Austin cho hay, Nga đã đưa hầu hết những máy bay này ra ngoài phạm vi của ATACMS. Người đứng đầu Lầu Năm Góc nói thêm, Ukraine có vũ khí riêng, đủ khả năng tấn công các mục tiêu nằm ngoài tầm bắn của ATACMS hay thậm chí là Storm Shadows, ví dụ như máy bay không người lái. Trước đó, người phát ngôn Lầu Năm Góc Sabrina Singh cũng nhấn mạnh 90% máy bay Nga phóng bom lượn và bắn tên lửa chống lại Ukraine đều ở các sân bay cách lãnh thổ Ukraine kiểm soát 300 km, nghĩa là ngoài tầm bắn của ATACMS. Do vậy, việc sử dụng ATACMS mang lại rất ít giá trị chiến lược khi những thách thức do bom lượn của Nga đặt ra vẫn còn. Đầu năm nay, Mỹ đã cho phép Ukraine sử dụng vũ khí do Washington viện trợ để tấn công các mục tiêu quân sự ở biên giới Nga. Tuy nhiên, Kiev đã đề nghị Mỹ nới lỏng hạn chế hơn nữa, cho phép tấn công mục tiêu sâu trong lãnh thổ Nga, đặc biệt là các căn cứ đồn trú máy bay ném bom tầm xa của Moscow. NATO, Ukraine có quyền dùng vũ khí tầm xa phương Tây tấn công Nga. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho rằng Ukraine có quyền sử dụng vũ khí tầm xa do phương Tây viện trợ để tấn công vào lãnh thổ Nga. Ukraine đã đạt được nhiều thành tựu trong cuộc tấn công vào cơ sở Nga nhưng khó có thể nói tình hình sẽ diễn biến thế nào tiếp theo. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg trả lời các phóng viên tại Oslo, Na Uy hôm mùng 5 tháng 9. Chỉ có người Ukraine mới có thể đưa ra những lựa chọn cần thiết dù khó khăn, chẳng hạn như triển khai lực lượng của họ ở đâu và loại hình chiến tranh nào là phù hợp trong tình huống này. Ông Stoltenberg cho biết, lực lượng Nga đang tiến mạnh tại Donbass trong khi quân đội Ukraine đã thực hiện một cuộc tấn công bất ngờ vào khu vực Kursk của Nga từ ngày 6 tháng 8. Ông Stoltenberg cho biết Ukraine có quyền tự vệ, bao gồm cả việc sử dụng tên lửa tầm xa phương Tây viện trợ để bắn tới các mục tiêu quân sự trên lãnh thổ Nga. Tôi rất vui vì nhiều quốc gia NATO đã trao cơ hội đó, và những quốc gia vẫn còn hạn chế đã nới lỏng các lệnh cấm để Ukraine có thể tự vệ, ông Stoltenberg cho biết. Song không nêu rõ quốc gia nào, Ukraine đã kêu gọi các đồng minh tăng cường hỗ trợ phòng không và dỡ bỏ các hạn chế ngăn cản Kiev sử dụng vũ khí viện trợ để tấn công tầm xa vào lãnh thổ Nga. Chúng tôi coi các cuộc tấn công sâu vào lãnh thổ Nga bằng vũ khí của Mỹ không khiêu khích hơn các cuộc tấn công bằng vũ khí của Mỹ vào lãnh thổ Nga gần biên giới. Cả hai đều là lãnh thổ Nga và không có sự khác biệt nào giữa các mục tiêu dù nó nằm sâu tới đâu, một nghị sĩ Ukraine nói với CNN về quan điểm của phía Kiev. Trong khi đó, Nga cảnh báo Mỹ sẽ bị ảnh hưởng trực tiếp nếu các kế hoạch leo thang xung đột Ukraine của họ thành hiện thực. Theo đại sứ Nga tại Washington, Anatoly Notov, nếu vũ khí phương Tây bị bắn vào sâu bên trong nước Nga, hậu quả sẽ ảnh hưởng đến cả hai bờ Đại Tây Dương. Ý tưởng của Washington về việc để châu Âu chống lại Nga thông qua cuộc khủng hoảng Ukraine sẽ không thành hiện thực. Mỹ sẽ không thể ngồi ngoài cuộc nếu tình hình hiện tại leo thang thành một cuộc xung đột toàn cầu, ông tuyên bố. Chiến sự Ukraine ngày 11 tháng 9, Nga chính thức dồn dập phản công lớn ở Kursk. Trên hướng Kursk, lực lượng Moscow đã chính thức phản công trên nhiều hướng với các mũi xung kích bằng bộ binh cơ giới quy mô lớn và giành lại nhiều khu định cư từ tay Ukraine. Ukraine mất 6 thành trì chỉ trong 24 giờ, kênh Military Summary đưa tin. Ngày 10 tháng 9 có lẽ là một trong những ngày đen tối nhất đối với quân đội Ukraine, AFU, khi có tới 6 làng mạc và thị trấn thất thủ. Cụ thể, lực lượng Moscow đột phá theo hướng Uleza. Họ đã chiếm giữ hoàn toàn ngôi làng Voziane và theo một số blogger quân sự thân Nga, vào số 1 cũng bị thất thủ. Ở hướng Zakhove có bằng chứng trực quan về sự thất thủ của Ukraine tại Zanogorivka. Nga cuối cùng đã chính thức chiếm thành phố sau nhiều tháng giao tranh trong đô thị đẫm máu. Các cuộc đột phá đang di chuyển về phía bắc vào các nhà kho. Tại Pozor, hình ảnh định vị địa lý xác nhận lực lượng Moscow đã giành những thắng lợi nhỏ ở Selizove và Georgivka trong cuộc giao tranh ác liệt và tốn kém ở hướng này. Sau chiến thắng ở Kalininka phía bắc Chasiv, Bộ Quốc phòng Nga thông báo đã kiểm soát ngôi làng Zhorivka, nằm xa hơn về phía bắc. Ở hướng Kursk, giao tranh vẫn tiếp tục. Nga sử dụng hàng loạt bom lượn Pháp. Phía bắc Ogorka, một vụ không kích gián tiếp xác nhận quân Ukraine có thể đã tiến đến rìa phía nam Vesano. Nga tiến vào Go và tạo ra bước ngoặt ở Uren. Kênh Zeazorka cho biết lực lượng Moscow tiếp tục tiến rất nhanh vào Go và tạo ra bước ngoặt ở Uren theo hướng Zakhovka. Cụ thể, Nga đã giành chỗ đứng ở ngoại ô Go và đang mở rộng vùng kiểm soát tại khu đông dân cư. Tại Uren, phía bắc thành phố, các binh sĩ Nga đã gặp phải sự kháng cự và quyết định thực hiện một cuộc đảo cánh của Lysychansk, phát triển một mũi xung kích ở phía nam thành phố. Tại đây, họ đã chiếm các tòa nhà xưởng may và trường học số 13.
Tuy nhiên, đáng chú ý nhất xảy ra ở mũi thứ hai, song song với hướng chính tại Zakhovky, nơi có các ngôi làng Helanie 1 và 2. Giữa những ngôi làng này và Lesoka, một vạc dầu hình thành ở vùng đất thấp, trong đó lực lượng Kiev, những người chưa kịp rút lui, đã bị mắc kẹt. Họ còn giành thêm hợp tác xã Meta nằm ở phía tây Zanogorzoka, mở đường tới Alexandropol và Zakhovka. Kursk, Nga chính thức phản công lớn theo kênh G3. Trên hướng Kursk, lực lượng Moscow đã phản công tại nhiều khu vực, giành lại 2 khu định cư trong vòng chưa đầy một ngày và tham gia vào các trận chiến tại ít nhất 2 khu định cư khác. Một phần các đơn vị AFU tại khu vực bị đe dọa bao vây, trong khi các nhóm tiên phong của quân đội Nga tiếp tục phát triển về phía nam và phía đông. Trên biên giới hành chính hai quận Lvov và Zhenevo, các đơn vị của Lữ đoàn thủy quân lục chiến 155 và trung đoàn dù cận vệ 51 đã phản công dọc theo tuyến Gorzeeka-Nahal. Lính dù Nga đã có những bước tiến đáng kể kiểm soát các lối tiếp cận và tiến vào lãnh thổ của ngôi làng Nahal. Theo tin tức từ thực địa, AFU đã rút một số đơn vị khỏi khu định cư, nhưng tình hình hiện tại vẫn chưa rõ ràng. Lực lượng Moscow phát triển quá nhanh nên mối đe dọa bị bao vây đã đè nặng lên các đơn vị AFU đóng tại khu vực Zanokhe và khu rừng gần đó. Ngay lúc này, Bộ Chỉ huy AFU phải đối mặt với một lựa chọn, tái triển khai lực lượng dự bị từ một hướng khác để giữ các vị trí ở quận Zhenevo hoặc rút quân để tránh bị bao vây. Về phía nam, quân xung kích Nga đã đẩy AFU ra khỏi một số vị trí ở Apanasoka và vùng phụ cận. Các nguồn tin không xác nhận việc kiểm soát hoàn toàn khu định cư, nhưng xét đến những bước tiến ở các khu vực khác, vị trí của lực lượng phòng thủ Ukraine tại đó có thể xấu đi đáng kể trong tương lai gần. Ngoài ra, lực lượng Moscow trong một loạt các cuộc tấn công đã đẩy lùi đối phương ra khỏi một số vị trí ở phía bắc và phía nam Kharkov, bao vây một phần các đơn vị AFU trong làng. Hiện tại, ngôi làng nằm trong vùng xám, không thể xác nhận thông tin về việc Nga đã kiểm soát. Nga đã giành lại Nezhapdorje và Gorzeeka, đồng thời tham gia vào các trận chiến tại Vitorjoka. Ở ngôi làng này, theo thông tin từ hiện trường, các đơn vị AFU vẫn đang hiện diện. Tuy nhiên, họ cũng đang phải chịu nguy cơ bị bao vây một phần. Điều này khiến cho ngôi làng có khả năng sẽ nằm dưới sự kiểm soát của lực lượng Moscow trong tương lai gần. Bộ Tổng tham mưu Ukraine nóng nhất là Pozor và Zakhovky Urenka Pravda đưa tin tối mùng 10 tháng 9, Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết có 112 cuộc đụng độ trên mặt trận trong 24 giờ qua. Tình hình nóng nhất hôm nay ở hướng Pozor và Zakhov, đối phương cũng đang hoạt động mạnh ở hướng Liman và Toretsk. Báo cáo có đoạn hôm nay, đối phương đã thực hiện 49 cuộc không kích vào lãnh thổ Ukraine, ném 67 bom KAB và sử dụng 526 UAV. Họ cũng thực hiện hơn 3.400 cuộc pháo kích. Bộ Tổng tham mưu Ukraine khẳng định lực lượng của họ đã cơ bản đẩy lùi các đợt xung phong của Nga ở Kharkov, Liman, Zamator, Toretsk, Zakhovky và Zhemoky. Họ thất bại khi xông vào vị trí của chúng tôi tại Orekho, gần Malie Chebaki. Đồng thời, theo hướng Dnieper, đã có 7 nỗ lực đột phá vào vị trí của Ukraine nhưng đều thất bại. Zepitate, Nga đã bắt đầu phản công tích cực ở khu vực Kursk. Zepitate có liên hệ với Tổng cục Tình báo Quốc phòng Ukraine. GUR cho biết tình hình bên cánh trái của nhóm AFU ở khu vực Kursk càng trở nên tồi tệ. Nga bắt đầu các hoạt động phản công tích cực. Lực lượng Moscow đầu tiên di chuyển các xe bọc thép qua sông Xây, sau đó băng qua các con sông nhỏ hơn. Các chuyên gia của Zepitate cũng ghi lại sự di chuyển của một đoàn xe thiết giáp của Nga từ Zhenevo về hướng Navati, cũng như các hoạt động quân sự tích cực ở đó. Báo cáo viết một cuộc tấn công khác diễn ra từ Zhenevo, nơi AFU vừa bị thất thủ gần đây, tới Nagorno. Ngoài ra, theo Zepitate, kể từ đầu tháng 9, Nga liên tục tấn công các điểm tập kết của AFU ở vùng Sumy bằng tên lửa Iskander. Ngày 4 tháng 9, nhiều nguồn tin của Nga đăng tải đoạn video ghi lại cảnh tên lửa đạn đạo Iskander tấn công vào khu vực tập trung binh sĩ Ukraine ở khu vực trống trải. Nhiều nguồn tin cho biết lực lượng phòng vệ đã ở gần làng Beji ở vùng Sumy và các chuyên gia của Zepitate lưu ý rằng những hoạt động công khai thông tin như vậy không nên xảy ra. Berry nằm cách biên giới 33 km và hóa ra đây không phải là nơi an toàn cho những chuyện như thế này, báo cáo cho hay. Ukraine đẩy lùi cuộc tập kích ban đêm của UAV tấn công Nga. Không quân Ukraine trên Telegram cho biết tối qua mùng 10 tháng 9, Nga đã triển khai nhiều nhóm máy bay không người lái tấn công vào lãnh thổ Ukraine. Đến khoảng 3 giờ sáng nay, không quan sát thấy bất kỳ chiếc UAV nào nữa trên lãnh thổ Ukraine. Cụ thể, vào lúc 22 giờ 37 phút ngày 10 tháng 9, các máy bay không người lái của đối phương đang tiến vào Sumy hướng tới Poltava, cảnh báo đỏ đã được ban bố. Sau đó, liên tục từ 22 giờ 53 phút đến 23 giờ 37 phút, các tin tức cập nhật cho thấy sự xuất hiện của UAV Nga ở Poltava, Sumy, Zaporizhia, Donetsk, Dnepropetrovsk. Vào lúc 0 giờ 21 phút ngày 11 tháng 9, một số nhóm UAV tấn công đang ở các khu vực Dnepropetrovsk, Kharkov và Poltava, hướng di chuyển rất hỗn loạn. Từ 0 giờ 40 phút đến 1 giờ 29 phút, UAV hoạt động ở Kherson, Mykolaiv, Kiev, Chernihiv. Lúc 3 giờ 7 phút, không quân báo cáo rằng hiện tại không quan sát thấy máy bay không người lái trên lãnh thổ Ukraine.
Ông Biden, Mỹ cân nhắc cho phép Ukraine bắn vũ khí tầm xa vào Nga. Reuters đưa tin, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm nay ngày 11 tháng 9 cho biết Mỹ đang xem xét vấn đề dỡ bỏ lệnh cấm sử dụng vũ khí tầm xa của Ukraine. Ông Biden được hỏi liệu Mỹ có dỡ bỏ các hạn chế đối với việc Ukraine sử dụng vũ khí tầm xa trong cuộc chiến chống lại Nga hay không. Ông trả lời rằng chính quyền của ông đang giải quyết vấn đề đó.